Ở tập trước, mình đã nói về cụ FA-GMT, thì hôm nay mình sẽ tiếp tục lên một bài review về Gundam Fixed Figuration Metal Composite Zaku mã 1020. Dòng GFF MC tương tự như MB, được sử dụng hợp kim đúc cho khung xương và khớp. Chỉ khác ở chỗ dòng MB sẽ do nhiều người thiết kế, còn dòng GFF MC sẽ do nghệ sĩ Katoki Hajime thiết kế. Mặt trước hộp là một màu xanh quân đội cực ngầu, đúng phong cách Zeon. Chính giữa là em Zaku 2 Taibeishi, dáng đứng nghiêm chỉnh, cầm súng sẵn sàng chiến đấu. Góc trên với mã số 1020, dòng chữ Gundam Fixed Figuration Metal Composite in ngang trên nền hộp, kiểu như là người mới chơi nhìn vào là sẽ nhận ra liền. Ở mặt sau, Bandai cho thấy toàn bộ chi tiết bow và vũ khí như machine gun, bazooka, hit hot và các phụ kiện đi kèm. Giờ tới phần bên trong nè, mở ra là thấy hai khay nhựa và một hộp mút. Phần tương chính của Zaku được nằm trong hộp mút. Xung quanh hàng loạt là các phụ kiện như súng ống, bazooka, rìu, súng máy, bay, giá đỡ và các phụ kiện đi kèm. Zaku 1020 vẫn giữ nguyên chất Zaku cổ điển nhưng được tinh chỉnh tỷ lệ gọn gàng hơn, dáng đứng vững, tỷ lệ tay chân cân đối, giáp dày mà không bị thô, đúng kiểu đậm chất cơ khí của Zeon. Về màu, Zaku mang tổng thể một màu xanh pha xám, được sơn mờ toàn bộ, các khớp trong ánh bạc, nhìn rất quân đội, rất đẹp. Đầu Zaku vẫn có thể xoay trái, xoay phải khá mượt, nghiêng nhẹ lên xuống cũng ổn, không bị cứng. Dây ống quanh cổ mềm, không bị cứng đơ hay vướng khi ta nâng cổ lên. Còn con mắt Mono Eye phải nói là linh hồn của Zaku, được Bandai sơn ánh kim màu hồng tím. Điều thú vị, con mắt này có thể xoay thông qua thanh trợ cấp được Bandai cho sẵn. Tất nhiên, không thể bỏ qua cái sừng huyền thoại trên đầu của Zaku. Nhìn đơn giản vậy thôi á, nhưng đây là chi tiết giúp Zaku trở nên có đẳng cấp hơn hẳn. Vì chỉ mấy con chỉ huy mới được gắn cái sừng này. Biên độ khớp hông ta có thể gập bề trước và sau khá tốt. Nghiêng bên trái, nghiêng bên phải đều được. Tuy nhiên, xoay sang hai bên rất hạn chế do vướng phải ống dây. Vai có thể xoay được một vòng. Cánh tay có 3 khớp xoay tròn, linh hoạt. Cánh tay của Zaku 1020 có khớp vai to, trượt ra trượt vào được, nên khi nâng lên ngang vai hay giơ cao đều tốt. Cú gập tay bám sát giáp vai. Phần vai chữ nhật này chính là đặc trưng của lính Zeon, vừa để chắn đạn, vừa để tạo điểm nhận dạng cho toàn bộ thiết kế. Khớp bi giáp vai được kết nối với tay, có thể xoay nhẹ lên xuống, có phần giúp cho giáp này linh hoạt. Bây giờ tới một chi tiết nhỏ nhưng cực kỳ đắt giá, đó chính là cửa buồng lái. Phần cửa này được thiết kế mở ra nhẹ nhàng, khớp bản lề ẩn. Khi mở ra, bên trong có mô phỏng khung ghế lái, tuy không quá chi tiết nhưng đủ để tạo cảm giác có người vận hành. Zaku xanh được thiết kế với 5 mảng váy tách rời, phần giáp trước có thể trượt xuống để tăng cơ động khi gập. Ngoài ra có thể nâng nhẹ lên giúp mở rộng biên độ hông khi Zaku bước hoặc quỳ. Hai bên hông cũng có khớp riêng, do đó khi tạo dáng nghiêng hoặc dang chân đều ổn. Phần bắp chân nếu xoay từ dưới lên thì bị cứng, còn nếu ngược lại thì có thể xoay được một vòng 360 độ. Phần cổ chân được thiết kế dạng khớp trượt, do đó ta có thể kéo dài ra giống như là mình ăn gian chiều cao á. Ngoài ra khớp cổ chân có thể xoay được, vừa nghiêng được theo nhiều hướng. Đồng thời cũng không lỏng, cũng không cứng tới mức mà phải bẻ mạnh. Khi xoay nghe tiếng khớp rắc rắc nhỏ. Và đây là tất cả những gì có bên trong hộp. Vũ khí đầu tiên, Machine Gun, khẩu súng biểu tượng của lính Zeon. Bán súng mà nòng đều rất chi tiết, rất thật, có các đường rãnh và khe đạn in rõ. Tiếp theo, món vũ khí nặng đôi nhất, bazooka của Yakusan.
Nếu machine gun là vũ khí hàng ngày thì bazooka chính là thứ dành cho lúc không đùa được đâu. Bazooka được thiết kế với thân súng dài. Ngoài ra, Bandai còn tinh tế thêm cả phần ống tiếp đạn phía sau. Một khẩu thôi cũng đủ khiến Yaku trông như sẵn sàng thổi bay cả cụ AX-7A. Riêng Yakusan không những một mà lại có tới 2 khẩu bazooka lận. Còn nếu muốn cho Yaku mang kiểu hành quân thì bazooka có thể gắn sau lưng bằng chốt tròn, nhìn cực kỳ chiến, như kiểu đang chờ lệnh khai hỏa vậy. Phía sau lưng Yaku còn có một giá đỡ dành riêng cho vũ khí, nơi đây là cất giữ khẩu bazooka to đùng mà không bị rơi hay lệch. Vũ khí cuối cùng, rìu cận chiến của Yaku, nhỏ nhưng có vỏ. Khi rìu không sử dụng thì có thể được gắn ở giáp hông thông qua bát phụ. Ngoài ra, chúng ta còn có thêm vài băng đạn rời. Do đó, nếu bạn muốn dựng dáng kiểu mang theo đầy đủ trang bị thì Yaku trông y như đang sẵn sàng cho nhiệm vụ. Các băng đạn có thể được gắn trên giáp hình chữ nhật, váy hông hoặc váy đằng sau thông qua các chốt cắm. Đã đến gần cuối của video, mình xin chia sẻ một số đánh giá khách quan như sau. Yaku xanh có màu sơn đẹp và đồng đều, cảm giác cầm rất chắc tay, thiết kế giữ được bản gốc của Yaku nhưng tinh chỉnh vừa đủ để trông thật hơn. Có 3 điều mình không hài lòng về em này. 1. Khớp cổ tay, chịu lực kém, khi gắn súng lên tay dẫn tới bị sụp khớp, mất cân bằng. 2. Biên độ đá phía trước kém và khớp hông lỏng lẻo, èo ọt. 3. Em Yaku xanh này là hàng đại trà. Do trước đây và đến giờ mình chơi toàn một mình nên chưa rành về hàng bi và hàng đại trà. Một lời khuyên nho nhỏ, các bạn chơi bi Bandai thôi. Các bạn thắc mắc đúng không? Mình sẽ giải đáp câu hỏi này cho bài review lần sau nhé. Một điểm trừ nữa, con này có ghẻ ở bazooka và phần sơn ở mũi chân rất dễ bị chày và bong chóc. Bye bye, chào tạm biệt. Hẹn các bạn ở bài review Metal Build Pure Element Guren.